nào cứng lắm. Vâng, anh cho vào đây. Vâng. Cái này chắc cái này hỏng phớt rồi anh ạ. Hỏng phớt ra dầu nó mới chiếu dầu mới tính cái này đấy. Em xem thế nào họ có gì sửa cho anh nhé. Vâng, vâng. Anh ngồi chờ em nhé. Vâng. Em làm cho anh nhé. Vâng. Em sửa cho anh nhé. Anh đi hút thuốc lào đấy. Vâng.
anh ạ. Đây à? Hết bao nhiêu tiền em? Của anh hết 50.000. 50.000 à? Đây cho dầu với lại phân phớt rồi anh ạ. Rồi đi ngon rồi. Cảm ơn em nhé. Em gửi tiền. Xin ạ. Hay là đi. Vâng. Anh đi luôn nhá.